Hello, xin chào buổi sáng cả nhà. Hôm nay Công Hân sẽ tạo một cái chuyến đi xuyên lục địa châu Âu. Cái hành trình của Công Hân sẽ đi tầm 1 tuần đến 2 tuần. Và bây giờ xin mời quý vị và các bạn hãy cùng Ngô Công Hân đi trải nghiệm những cái nơi tuyệt đẹp của châu Âu nhé. 3, 2, chúng ta đi thôi. 1, ready, go! Giới của Đức và Thụy Sĩ bây giờ là nhắm hướng Karlsruhe. Bây giờ là chạy qua cái biên giới, được phép chạy có 10 km/h thôi. Đây là biên giới nha cả nhà. Biên giới thì hiện tại bây giờ là 5 giờ 58 buổi sáng, cũng không có ai kiểm tra, rất là trống không. Công Hân bắt đầu đã chạy trên con đường xa lộ của Đức. Hiện tại bây giờ là đang dần dần tăng tốc với tốc độ là 60 và dần dần sẽ tăng lên tới hơn 120 và sẽ tăng thêm nữa. Thì bên Đức này đó là con đường ngoài cao tốc rất là thoải mái nha cả nhà. Bên Thụy Sĩ thì cho chạy 120 km/h thôi. Còn bên đây thì có nhiều đoạn nó cho chạy cho tới mà theo khả năng mình có thể thôi, tùy theo đoạn nha cả nhà. Và bây giờ Công Hân đã tăng tốc lên với tốc độ là 170 km/h. Nhiệt độ thời tiết hiện tại là 4 độ C. Và sau 5 phút thì nhiệt độ trở lại còn 2 độ C. Ở phía trước hiện tại của mình là có một chiếc xe tải đang vượt mặt một chiếc xe tải, cho nên là đường đang bị hơi chậm lại với tốc độ từ 125 km/h còn lại 90 km/h. Hiện tại bây giờ là đúng 6 giờ 30 sáng ở bên nước Đức, châu Âu. Và tốc độ Công Hân đang chạy là 170 km/h. Nhiệt độ hiện tại đang tăng dần là 3 độ C. Tốc độ đang lên trở lại vì vừa rồi có chiếc xe cản đầu. Là đoạn đường đang thi công tu sửa lại cho nên rất hẹp, vì vậy tốc độ chỉ cho chạy 80 km/h. Theo bình thường thì Ngô Công Hân có thể chạy con đường này với tốc độ là 220, nhưng hiện tại bây giờ thì không thể nào. Nếu như gặp trường hợp vào cái giờ người ta không phải là giờ đi làm thì xe sẽ không có nhiều, thì mình có thể là mình chạy với tốc độ tối đa với cái mức độ của chiếc xe mình cho phép nha. Một chiếc xe cản đầu Công Hân vừa tấp vào thì Công Hân có thể đạp ga lên, và tốc độ hiện tại bây giờ tăng tốc là 160 và đã lên 180. Rồi một chiếc xe chạy ra cản đầu nữa Công Hân phải thắng. Bây giờ còn lại một
120. Rồi sẽ tấp vào thì công anh sẽ nhấn ga lên và bò qua mặt đó. Tốc độ hiện tại bây giờ lên 180 trở lại. Rất nhanh nha cả nhà. 180 km/h. Bây giờ là chiếc xe cản đầu thì công an sẽ bị giảm tốc độ lại còn 73 và công an đang đạp thắng. Rồi công an sẽ ra ngoài. Rất khó cả nhà. Và hiện tại bây giờ là 7 giờ kém 10 phút sáng. Thì trong vòng khoảng tầm 15 tới 20 phút nữa thì bầu trời sẽ ửng hồng và sáng lên dần dần. Chúng ta sẽ thấy những cái cảnh đẹp xung quanh khi chạy trên con đường cao tốc của bên nước Đức. Công Hân đang tiến dần về hướng Đông Đức và có thể là Công Hân sẽ chạy hôm nay 6 tiếng đồng hồ. Công Hân chạy 3 tiếng sẽ giải lao một lần. Hiện tại bây giờ là Công Hân chạy được 1 tiếng rưỡi rồi. Tốc độ hiện tại bây giờ là 120 km/h, 123 km/h. Đoạn đường này nó đã phân ra thành 3 làn, 3 lane và tốc độ Công Hân hiện tại bây giờ đang tăng lên là 181 km/h và bây giờ đã tăng lên 192, 196, 198. Công Hân đã tăng lên 200 rồi nhé. Bây giờ Công Hân giữ tốc độ 200, 199. Công Hân giữ tốc độ 201. Ok, 201 đi. Đây, giờ tốc độ rất là khá nhanh. Công Hân giữ tốc độ tự động nha cả nhà. Bầu trời hiện tại bây giờ là đang ửng xanh lên và phía trước có chiếc xe chạy chậm cho nên là giảm tốc độ lại tự động rồi cả nhà. Đây họ vừa vào thì từ 150 Công Hân đạp lên hiện tại bây giờ là 168, 169, 172 chạy rất là nhanh. 180 rồi nha. Rồi 190 luôn. Rất trong và 200 đã trở lại. Bầu trời đang hừng sáng màu xanh rất đẹp. Hôm nay chắc có lẽ là trời rất là đẹp nha cả nhà. Cả nhà đi theo Công Hân coi như là phiếu bạc nhé. Mình trải nghiệm châu Âu đi 2 tuần xem coi mình đi được những đâu và nghỉ những đâu. Công Hân chỉ còn giảm tốc độ xuống lại một chút xíu, khoảng chừng 190 thôi, chứ chạy mà 200 suốt cái hành trình này hoài thì thứ nhất là có thể là mình sẽ tốn xăng nhiều hơn, cái gì là mình sẽ bị mà coi như là vừa chạy mà bị vừa stress cả nhà, là gọi là không biết nói sao, chắc có lẽ là gọi là nôn hay là gì. Mình chạy 180 thôi, trong cái đoạn đường này nó cho tự do mà chạy 180 thôi. Với tốc độ 180 thì Công Hân đã để 180 nha cả nhà. Để tự động phía dưới đó, cái phía dưới là cái tự động 180, còn ở phía trên là khi mình tăng hoặc giảm là mình đạp ga là nó tăng lên, là Công Hân đạp ga lên 183 nữa không, tăng lên 160 nè, Công Hân buông ga ra thì nó trở về 180 để giữ cái tốc độ mà mình chỉnh. Đó là nó còn 178 không, 79, nó lên 180 là maximum là nó ngưng nghỉ. Rồi thời tiết hiện tại bây giờ là 5 độ C. Cái tốc độ 180 là Công Hân chỉnh tự động, nó tự tăng lên tới 180 nó dừng. Nhưng hiện tại bây giờ là tốc độ 158 vì phía trước của mình là một chiếc xe đang chạy dẫn đầu. Chiếc xe mình thì nó sẽ giữ khoảng cách, nó tự động giữ khoảng cách nha cả nhà. Nó giữ khoảng cách khoảng chừng 100m, 100m trở lên. Mà khi chiếc xe trước mà giảm tốc độ thì nó sẽ
xe kia vừa nhan vào trong thì nó bắt đầu tự động tăng tốc lên nha, nó tăng lên tới 180 nha. Đấy, nó đang tự động tăng lên đấy. Công an không đạp ga thì nó tăng lên tự động mà nó tăng không nhanh lắm, còn công an tự đạp ga cho nó tăng thì nó sẽ tăng lên rất nhanh. Thì 180 hiện tại bây giờ là lái cũng rất thoải mái, vì hiện tại bây giờ là xe nó cũng không quá nhiều và nó cũng không hay cản đường, cho nên là sẽ dựng chuyển lên qua bên phải nha, bên giữa nha, lên giữa, lên qua bên lên giữa. Thì khi mà xe trống bên lên giữa thì con anh sẽ chuyển lên vào trong để cho những ai vào phía sau có thể qua mặt thì qua, nhưng mà hồi nãy giờ hầu như là không có ai qua mặt con anh. Chiếc xe phía trước trong lên giữa đã chạy chậm cho nên con anh chuyển qua lên ngoài lại để mà qua mặt chiếc xe phía trong này. Hiện tại bây giờ là phía trong có chiếc xe trước đó nữa là nó cũng đang khoảng cách của mình hơn 100 m, cho nên con anh không có vào trong, giữ lên ngoài chạy thì không ai phía sau đuổi đích. Mình có thể mình giữ lên ngoài xuống nếu không ai đuổi đích. Vậy thì công anh để giữ lên ngoài mà chạy cho nó giữ tốc độ bình thường của nó là 180, công anh không chạy nhanh hơn nữa. Chạy nhanh nó sẽ tốn dầu nhiều. Còn 180 thì nó cũng tốn dầu rồi, và cái độ ma sát của cái bánh xe mình nó sẽ mau bị tổn lắm. Hiện tại chiếc xe trước nó cản đầu thì tốc độ còn có 145. Bây giờ con anh nhấn ra một cái để cho nó tự động nó lên nhanh hơn một xíu và lên 170 rồi. Đúng như công anh nói là khoảng 15-20 phút nữa thì nó sẽ sáng dần, nhưng mà không có thấy ánh mặt trời cho nên nó chưa có ửng hồng. Một đoạn đường khá là dài, rất là nhiều km, đường phép chạy tự do. Khi công an chạy thì khi công an lái xe như thế này trên con đường cao tốc mà tốc độ nhanh như thế này thì công an sẽ luôn để ý cái bảng mà nó cho quy định tốc độ bao nhiêu đó, cho tự do hay là 120 hoặc là 80 hoặc là 90 thì mình luôn luôn để ý nha. Nếu mà mình không để ý thì đôi khi mình tới cái đoạn mà nó còn có 120 mà mình chạy với tốc độ này á, sẽ bị bắn tốc độ không hay nha. Nếu như nó bắn tốc độ thì có thể mình bị cái ảnh hưởng tới cái bằng lái, là có thể bị mất bằng lái hoặc là bị phạt rất nặng, cho nên luôn luôn để ý. Và thêm một điều nữa, nếu như mà mình chạy với tốc độ quá giới hạn 180 khi mình không thấy cái bảng 120 nó đã hiện lên thì sẽ rất là nguy hiểm, vì những đoạn đường đó có thể là nó rất dễ nó rất khó để mà chạy với cái tốc độ tự do, thì mình sẽ không phản ứng kịp khi mà gặp những đường cong hoặc là những chiếc xe cản như thế nào đó nhé, thì nó sẽ xảy ra tai nạn, nên chúng ta phải luôn luôn cẩn thận và để ý. Còn một điều nữa là công an quên nói là ở bên xa lộ của nước Đức này, chúng ta luôn luôn để ý khi chúng ta chạy trên con đường xa lộ là một điều là phải để ý, đó là cái bình xăng của mình nhé. Vì bình xăng mà để cho quá cạn thì sẽ có thể bị hết xăng trên đường. Xa lộ nó rất là rộng và rất là dài và rất là nhanh, cho nên nó có thể vì lý do đó là nó làm cho cái xăng khoảng cách xa hơn. Hiện tại bây giờ là chỉ còn với tốc độ là 80 km/h thôi nhé. Có lẽ là phía trước nó sửa đường cho nên con Hằng vào phía trong. Khi tốc độ bị thấp thì con Hằng luôn luôn chạy theo đúng lực, đúng tốc độ. Còn tốc độ tự do thì con Hằng chạy theo cái khả năng nha. Những người ai muốn chạy nhanh như thế nào thì kệ họ, mình chạy theo đúng tốc độ. Còn Hằng chạy 80 thì nó cho phép được chạy hơn 6 km/h. Ở ngoài xa lộ thì nó sẽ tăng cho mình thêm 6 km. Nếu mà mình chạy, nó cho cái bảng 80 mà mình chạy 86 thì cũng ok, nó sẽ không có phạt. Còn nếu như mà mình chạy quá thì nó phạt thì mình phải chịu thôi. Chắc là nhiều người họ chạy nhanh thì không ăn cũng chạy qua chiếc xe tải này đi, tại vì mình chạy cái tốc độ này rất là chậm so với từ nãy giờ, mình chưa thay đổi tốc độ 80 cho nên con không có đạp ga lên nha. Ăn vào lên chậm nhất luôn để cho khỏi không phiền những người phía sau họ muốn chạy nhanh chạy gì đó tùy họ. Đây bên phải của mình là những chiếc xe
rời khỏi đường cao tốc, và nó sẽ có phía trước mình là có một đường vào đường cao tốc. Một đoạn thì rời khỏi đường cao tốc, còn một đoạn thì nó cho vào đường cao tốc. Để Công Hân chạy đến một đoạn nào nó có ghi là cái chỗ mà nghỉ dừng chân thì Công Hân sẽ ghé ra ngoài để mà nghỉ dừng chân và giải lao một tí. Vì Công Hân chạy hồi nãy giờ là cỡ tầm 2 tiếng rưỡi. Công Hân cũng hơi bị khát nước và muốn nghỉ giải lao một chút xíu, rồi chút nữa mình sẽ chạy tiếp. Nếu như mà gặp ánh nắng mặt trời nổi lên ẩn hồng thì Công Hân sẽ quay cảnh nắng mặt trời ẩn hồng cho cả nhà xem coi nó có đẹp trong cái ánh bình minh buổi sáng tuyệt vời như thế nào không nhé. Đây phía trước mình có một cái bảng là để mà ra nghỉ dừng chân, thì Công Hân sẽ ra cái chỗ gì nghỉ dừng chân chỗ này mình giải lao nhé cả nhà. Ok, phía trước cách đây khoảng chừng 100 m nó đã có cho ra nè. Rồi Công Hân nhanh qua bên phải là để mà ra chỗ mình nghỉ dừng chân nhé. Rồi, và phía trước thì cũng có rất nhiều xe tải nó đậu bãi dừng chân nè, nó đậu bít hết chân luôn. Rồi Công Hân xem chỗ nào trống thì cứ vào thôi. Ok, ở đây trống, Công Hân vào đây đậu. Công Hân sẽ ngồi ở đây giải lao khoảng chừng 15 phút rồi Công Hân sẽ bắt đầu chạy tiếp. Phía đằng kia là cái nhà mà để đi nhà xí đó cả nhà. Đó là cái nhà mà toilet, nhà vệ sinh. Chúng ta có thể lại đó đi vệ sinh, hoặc là có những cái băng ghế nè để chúng ta ngồi picnic. Nếu mà trời đẹp thì ở đây sẽ có rất là đông người picnic, với lại buổi sáng này cũng không có bao nhiêu người picnic. Ở đây hiện tại bây giờ buổi sáng là toàn là những chiếc xe tải, có thể họ ngủ qua đêm ở đây đó, rồi xong tí nữa họ sẽ chạy tiếp. Còn đây là những chiếc xe đang chạy trên con đường cao tốc mà Công Hân mới vừa rời khỏi. Ở phía bên kia đối diện cũng có cái bãi mà để nghỉ dừng chân nha cả nhà. Sau 20 phút giải lao, Công Hân sẽ bắt đầu hành trình tiếp nha. Tại bây giờ trời rất là đẹp, nắng rất là tốt, nhưng có một điều mà xảy ra đó là kẹt xe. Đang chạy rất là chán cả nhà, tốc độ 30 km/h, đôi khi nó cũng ngừng lại luôn. Rồi đứng một chỗ luôn rồi cả nhà ơi. Sau 15 phút thì cũng được chạy nhanh dần dần lên được tốc độ 80 km/h, nhưng mà chắc có lẽ nó sẽ kẹt tiếp nữa. Để chờ xem. Thì đúng như dự kiến là nó đã kẹt tiếp tục nữa cả nhà ơi. Xe thì cũng lý do đơn giản là nó đang chuẩn bị sửa đường phía trước, cho nên những chiếc xe có mũi tên nó đậu ở phía trước nó đang cản để cho ép lên lại thành 3 lane thành 1. Và bây giờ nó đã trả lại tự do rồi, chúng ta hãy chạy bình thường. Và thời gian sau 1 tiếng đồng hồ, thời tiết đã thay đổi, trời đã chuyển sang mưa, rất là âm u
Trước đây 1 tiếng đồng hồ thì trời nắng, cách đây khoảng 100 km, và nhiệt độ khi nãy là 11 độ và bây giờ xuống còn 7,5 độ C. Con đường cao tốc có rất là nhiều những chiếc xe tải họ chạy từ nước này sang nước khác. Giống như những chiếc xe tải này là từ Phần Lan, họ chạy về hướng này là có lẽ là họ sẽ đi về nước, họ vận chuyển hàng về nước của họ. Còn là xe của Phần Lan không à. Hô lên đó. Bên trái của mình có những cánh quạt tạo điện đó cả nhà, đang xoay rồi lại kẹt xe nữa rồi. Từ khi khởi hành cho đến bây giờ mình đã chạy được 520 km và cũng tầm 5 tiếng, còn 248 km nữa thì sẽ tới München. Bây giờ chúng ta sắp sửa đến nơi để mà dừng chân ăn trưa. Thì bây giờ là 11 giờ 25 phút buổi trưa. Ở cách đây 5 cây số sẽ có một cái McDrive, là cái McDonald's, cũng gần giống như là cái ở bên Việt Nam gọi là cái gì KFC. Rồi chúng ta sẽ ghé đó ăn trưa để vừa ăn và vừa giải lao. Xong rồi cuộc hành trình nữa rồi lại mưa lớn hơn hồi nãy nữa. Là phải hò hay là ca bài gì? Đêm nghe tiếng mưa rơi sạp sao chim lá em ơi, ngồi đêm dồn mồ hôi. Cái bản này như là Thanh Xuân. Má ơi đừng gả con xa, chim kêu vườn hú chim kêu vườn hú, biết nhà má đâu. Lấy chồng về nơi xứ xa, điều hắn đâu họ đẹp ôm mây trời. Người ơi đừng chờ, nhớ màu điên biển say mê và trong ánh mắt một giấc cho tình bây giờ trong ăn bông điên biển nở, nghe lòng nhau rất quen, chồng xa em khó mà. Hồi nãy giờ chạy trên con đường cao tốc của Đức là hình như là lần đầu tiên chui ngang con hầm rất là ngắn. Và cái đó cũng không phải là con hầm nữa, nó làm giống như cái máy gác lên như là cái cầu á. Đúng rồi. Bên Đức này cũng đông lắm, nó cũng bằng lắm. Dí qua dí lại, dí châu vô chuồng chậu lại chở ra, rồi ta lại phải dí châu vô chuồng. Trong lúc mà đi hành trình xa như thế này nè, nếu như mà buồn chán thì mình đang lái xe gì nè, mình hát vu vơ cho nó đỡ buồn. Lái xe cũng thấy cảm hứng hơn đó nha cả nhà, vừa thư giãn vừa hát. Bây giờ mình hát 2 câu đơn giản là vui vui thôi nha. Đó là 2 câu đều là dùng chữ em đầu tiên. Em
Em ơi xích lại gần đây mà nghe anh nói em nghe cho kỹ lời nói hôm nay. Anh nguyện cầu chung thủy giữ trọn trước sao giữ trọn hai chữ ân tình. Đó là một câu em đầu tiên. Còn câu em thứ hai là nó cũng hơi hài hài chút xíu. Em ơi xích lại gần đây mà nghe anh nói em nghe cho kỹ lời nói hôm nay. Anh nguyện cầu chung thi. Ủa lộn rồi, cái này không phải. Làm như vậy nè. Em ơi anh yêu em như bò thương cỏ, như thỏ thương trăng, như răng thương bánh, như đau càng mạnh, như lạnh càng mệt, như đêm càng ngủ, như đu đủ nâu với phai lan, như lò tràn ở bên ông tao. Nếu anh có nói láo cho anh té xuống bụi hành. Một bài là mình xưa mình cũng hay hát và cũng thường hát, đó là bài Hỡi cô em gái bán sầu riêng, mà mình hát gì đóng hát vai cho nó chút xíu gì đó ngộ ngộ hết. Bây giờ mình hát nè. Hỡi này có em gái bán sầu riêng, sao tình duyên cô không mang, hay là cô có cái lý do gì thầm kín? Cái chị mới nói như thế này nè: khách hãy thương tình ghé vào quán cô liêu mua giùm em một trái sầu riêng. Rồi tôi mới nói là anh mua sầu riêng, mua luôn cái tâm sự, mua cả một đời đeo đuổi từ bấy lâu nay. Cậu mới trả lời là anh mua làm chi một nhan sắc đỏ đài, một tâm hồn lãng phai. Đó, thế là hết rồi đó. Thì chơi thư giãn đó cả nhà ơi. Trời ơi, hôm nay mà ngày mà đi ngao du khắp châu Âu mà trời mưa thế này sao mà chán quá. Vùng Đông Đức hình như là hơi bị sông. Mưa rơi triền miên trên đồi thông, lòng ai thương nhớ vô biên. Em, anh mong ngày đó em nhìn ánh mắt quen mà không nói nên câu ra tình. Anh mong làm sao cho tình ta không nhạt phai, năm tháng thoáng qua đi. Không nói nên câu ra tình. Ở phương này bối đôi lắm em ơi, nơi xin chưa dệt hay mất. Mãi trường ơi em tôi còn học nữa, hay ra đi từ đâu nào. Đây chạy tới Berlin là còn hơn 330 cây số đó cả nhà. Nhưng mà Công Hân chắc không có chạy tới Berlin, tại tới Berlin bây giờ xa lắm, là khoảng 330 cây số là mệt rồi, cho nên Công Hân phải kiếm chỗ nào dừng chân, tìm nơi dừng chân nơi quán trọ. Rồi con chim đa ngần ngơ đứng trông về chốn xa, còn dư âm câu ca ngày em bước chân đi theo chồng. Lời ru nghe mênh mông ngày đưa tiếng em về bên sông. Lòng tê nơi quê chồng em còn buồn không? Mình ca tắc luôn nha cả nhà. Ca tắc có nghĩa là ca An Giang đó. Ai làm cho giọt mưa tuôn ướt con bướm vàng
khi đầu nhánh mù. Chim chuyện nhành ớt nhành dâu, lấy chồng xa xứ biết đâu mà tìm. Tìm em như thể tìm chim, chim bay biển Bắc anh tìm biển Nam. Chiều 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 ra đứng bờ sông, giây phút chạnh lòng em có trách đa đa. Xin em đừng trách đa đa, xin em đừng trách đa đa. Vừa rồi mình thấy chiếc xe cảnh sát này cả nhà. Ở đây là Münchberg. Münchberg thì nói chung là cũng không có bao nhiêu người biết về Münchberg. Chẳng hạn như là München thì rất là nhiều người biết, và Berlin, hoặc là nói chung là rất nhiều chỗ là thủ đô hoặc là những thành phố lớn thì nhiều người biết. Frankfurt hoặc là Karlsruhe, đủ chỗ hết. Nhưng mà Münchberg thì hầu như ít có ai biết nữa. Cả nhà ơi, bây giờ đó là mình chạy trên đường cao tốc, nhưng mà Công Hân sẽ hát một bài hát gọi là nó nghịch đảo với con đường cao tốc. Đó là bài hát Sông Quê. Có lẽ là Công Hân không thuộc hết bài, nhưng mà nhớ được chút nào thì Công Hân hát khúc đó nhé. Sông quê nước chảy đôi bờ, để anh chính dài mới khờ thương em. Có một dòng sông chảy tràn trong trí nhớ, nhà em bên lỡ, nhà anh ở bên bồi. Mỗi ngày đi qua bên này xong đi học, dưới bóng con đò trượt trong nhánh mù u. Nhánh mù u con bướm vàng không đầu, câu ca từ thời thở dài ru sáng. Sông quê trường làng con đò bên bến lỡ, áo lụa như mây bay gió sông chiều. Ơi con sông quê, bao năm đã lỡ đã bồi, đời bể dâu nên anh cũng dạ quê người. Chiều nay bỗng nhớ cây mù, dòng sông in bóng em chiều thu. Về đây mới biết bên sông không còn mãi nhà ngày xưa. Sông đời cuồng trôi lỡ rồi sông bên đó, nhà em đã bỏ làng đi mãi không về. Mỗi ngày bên sông không còn em đi học, dưới bóng con đò chợt trong nhánh mù. Nhánh mù con bướm vàng quanh quẩn, anh tan trường về thơ thằng qua sông. Em tan trường về con đò bên bến lỡ, cũng vì yêu em mà thành điều nhớ đau lòng. Cũng vì yêu em mà thành điều nhớ đau lòng. Mình bị cảnh sát nó kêu ra, cũng đơn giản thôi cả nhà. Cảnh sát nó kêu ra thì nó hỏi giấy tờ mình chút xíu, coi mình có giấy lái xe bằng lái xe, có passport này nọ không, thì Công Hân cũng trình bày đầy đủ cũng xong. Thì Công Hân có xin nó, hỏi nó quay phim một đoạn, nói chuyện với nó một chút xíu, nhưng mà nó nói là không thể được, không cho. Ok vậy thôi. Thì khi kiểm tra xong là mấy anh bắt đầu chạy đi kiểm tra mấy người khác tiếp. Công Hân cũng chạy tiếp. Đó, đi kiểm tra mấy người khác rồi đó, tới Công Hân chạy tiếp.
Thì khi nó muốn kiểm tra mình thì nó kêu mình ra ngoài cái chỗ bãi đậu này cả nhà. Cái bãi đậu chỗ mà người ta dừng chân nghỉ chân á. Thì mình không có gì thì chả có gì phải sợ. Đối với cảnh sát thì Công Hân rất là quen thuộc, chả có gì phải ngại khi mà tiếp xúc với họ. Họ cũng rất lịch sự và vui vẻ. Cái anh cảnh sát này có lẽ là do là anh thấy Công Hân hát vu vơ, thấy cứ trong xe mà cứ cười hát vu vơ rồi anh ta kêu ra để mà kiểm tra cho vui gì đó mà. Công Hân thì nói đùa thôi, chắc có lẽ là anh ấy cũng tới mấy cái chỗ bãi đậu xe đó chỗ đó rồi kiểm tra từng người, cho nên là Công Hân cũng chạy ra bãi đậu nghỉ một chút xíu, hút một điếu thuốc rồi sẵn rồi anh ấy cũng hỏi Công Hân về giấy tờ luôn, hỏi Công Hân đi làm hả gì, Công Hân nói không, Công Hân đi du ngoạn thôi, đi chơi. Và bây giờ Công Hân sẽ chạy cho tới 180 km nữa. Công Hân sẽ kiếm chỗ dừng chân ở một cái làng rất là quen thuộc. Cái làng này có tên trong đội bóng đá nữa nha cả nhà. Bây giờ mình lại hát vu vơ tiếp đây. Hát bài gì đấy ta? Cả nhà nhìn phía trước giống như một cái dốc lên rất là cao, nhưng mà thực chất là mình đang chạy xuống, và cái bầu tròn này nè, mình nhìn thấy ở trên đó nó có một cái dốc rất là cao nữa. Nhưng mà chạy nó cũng lại thì nó đoạn lên đoạn xuống, đoạn xuống xong tới đoạn lên, bây giờ lên từ từ. Bên trái của mình là một cánh quạt khổng lồ. Cái trụ của cánh quạt đó cả nhà nó to lắm. Công Hân nãy có nhìn lúc mà sát bên Công Hân ở bên phải có một lần gặp nhìn nó to lắm. Phía bên phải thì có rất nhiều những cánh quạt như thế này. Mình đếm thì trong tầm mắt là 2, 4, 5, 6 cái. Đây cho các bạn coi kìa, ở trước mắt mình đó, những cánh quạt để tạo điện, đếm là 2, 4, 6, 8, 10 cái luôn, nguyên một dọc ngang luôn, 10 cái. Cái trụ nó rất là to này. 6, 8, 10, chính xác 10 cái luôn, đúng 10 cái. xứ Huế muộn hiu đó anh, chim sa đàn không còn nghe hót trên cánh, em của anh cũng sầu mênh mông khi vắng anh đứng nhìn bên sông nỗi u hoài. Thôi bây giờ mình hát một bài hát gọi đò đi. Không phải gọi đò, bây giờ mình hát bài Hơn Trách Con Đò. Cố gọi con đò, những con đò dường như chẳng nghe. Cố gọi tôi về, nhưng tôi nào đâu có còn nghe. Mong là hát hồi đừng có gặp cái ông cảnh sát nào ông để ý nữa. Mà tôi nhân tâm xem như là không có chuyện gì, nào đâu có hay em đau lòng khóc ở bờ sông. Chắc tại tôi làm em đau lòng mà không nói ra, chắc tại con đò
đưa tôi về nơi bên yên vui. Đò ơi cớ sao quên bao lời hứa hẹn ngọt ngào, để cho bên sông mang nỗi nhớ đêm ngày chờ mong. Thầm trách gì tôi sao thôi lòng đổi già mà chi. Cao quá. Để trời để không được luôn. Để bên chiều nay không còn trông thấy được con đò, nước trôi xuôi dòng em thẫn thờ mình em ngóng trông. Không thuộc lời ca đại như cả nhà. Lỡ yêu nhau rồi sao nỡ làm dần chẳng nhớ đôi. Còn nhớ còn thương xin quay về bên đời người ơi, để bóng đò xưa không còn ai thấy được con đò. Thôi bỏ qua đi, hát hết được cái bài này quên mất tim. Bóng ai mịt mù anh bấy chưa phiếu bạt nơi mố hỡi anh. Em bấy chưa như là chiếc lá xa cánh, nghe mắt như vương hạt mưa ngâu. Em nhớ anh khóc hoài đêm thâu thương nhau. Hiện tại bây giờ là trời không còn rơi hạt mưa nào nữa, nhưng mà bầu trời rất xấu, màu xám, không có một chút màu xanh. Nghe mắt như vương hạt mưa ngâu. Em nhớ anh khóc hoài đêm thâu thương nhau rồi sao để đành chỉ đơn. Hu lại kẹt xe nữa rồi, không biết kẹt lâu không đây. Đi đường dài là như vậy đó cả nhà. Với lại bên Đức mà nó có sửa đường mà cũng hay bị kẹt xe lắm. Lâu lâu thì nó sẽ có một đoạn đường nó sửa cũng khá dài, mà đoạn này nó sửa không có dài. Mình nhìn thấy từ trên cao đằng kia rồi cũng không kẹt. Ok, vậy là good. Từ xa xa nhìn lên cao thấy xe trống lỏng, vậy là không kẹt xe, và cái đường sửa cũng không còn sửa nữa. Nó sửa một đoạn thôi, chắc đoạn khoảng 2 km, 1 km rồi. Đưa tình em lấy chồng, lòng anh buồn biết mấy. Đưa tình em lấy chồng, chất người từ độ ấy. Tới đây là hết rồi nè. Tới đây là hết rồi. Trời, nó cho chạy xả ga luôn. Đạp lên 140. Rồi lên dốc đạp nặng 150, 154. Rồi xuống từ từ, hồi nó xuống lại tốc độ rồi, nó đâu có cho lên thêm nữa đâu. Chạy mới có được 50 km là bắt đầu kẹt nữa rồi, không tới 50 km. Hòa tàn trong Huế nên tôi đi. Kẹt xe là chán nhất à, nhưng mà cũng phải chịu thôi. Kẹt xe là hát vu vơ, hát bài gì đây? Hát biết bài gì để hát mà mình cũng không thuộc bài gì luôn. Đứng lại luôn rồi cả nhà ơi, hết nhúc nhích luôn rồi. Thấy tuốt đằng trước kìa, dài lắm, cách đây chừng 1 cây số là mình thấy kìa. Rồi cả nhà thử, cả nhà để ý xem coi ở bên châu Âu này khi kẹt xe họ chạy như thế nào. Đây là những chiếc xe bên làn bên trái,
như con Hân đây thì phải chạy sát bên mức trắng bên đây, còn những chiếc xe tải thì chạy sát bên mức trắng bên phải để cho chính giữa trống khi những cái xe cứu hộ họ có thể họ chạy tràn vào chính giữa. Họ không bao giờ chạy vào cái đường xe ban đâu nha, họ chạy vào chính giữa đó. Còn cái đường xe ban là cũng không ai dám chạy, trừ khi những cái xe cứu hộ lại thì những cái xe tải sẽ chạy qua bên phải vào cái làn xe ban để cho cái làn giữa nó trống thêm một chút để cho xe cứu hộ tới dễ hơn nếu mà trước đằng kia có tai nạn. Cả nhà thấy không, giữa khoảng cách từ chiếc xe phía trước và chiếc xe tải hoặc là chiếc xe kia, xe mà mới vừa chạy qua, cái khoảng cách rất là rộng để cho chiếc xe cứu hộ nó có thể nó tràn vào chính giữa, nó chạy đi tới cứu thương hoặc là như thế nào đó nếu mà đằng trước có có xe bị tai nạn hay là như thế nào. Rồi những chiếc xe tải mà đang chạy lấn lấn ra ngoài thì nếu mà họ để ý kiến hậu thì họ sẽ tấp qua bên chỗ làn xe ban, cái làn xe ban là bên phải nhất đó, và ở đó không ai được chạy nha. Ở bên đây thì họ rất tôn trọng lực, nếu như mà lỡ mà có sai thì họ sẽ bị phạt tiền, cho nên là họ rất là ngán khi phạt tiền thì nó sẽ tốn cái mức lương của mình mệt lắm, cho nên không nên chạy bậy. Nãy giờ kẹt xe cũng cỡ 10 phút rồi đó cả nhà. Rồi đối với 10 phút thì cũng không có nói lâu, mà có thể nó kẹt nhiều hơn nữa. Rồi và một điều nữa là con Hân muốn nói là ở bên đây khi mà kẹt xe đó, mình cũng không nên chuyển làn qua lại lung tung làm chi đâu nhé. Chuyển qua chuyển lại thấy bên kia trống cái chuyện, nọ trống cái chuyện, nói chung là nó không có được cái gì tốt hết trơn á. Nó chỉ có hơn thua một chút xíu thôi à, nhưng mà không có lại gì chứ, khiến cho kẹt xe nó sẽ nâng cao lên thôi. Nó sẽ khó hơn là để bên nào nó chạy. Đừng thấy bên kia đang chạy thì rồi phải chui theo qua bên kia, nó cũng phiền lắm. Thôi nó cũng đến trễ hoặc là đến sớm một chút xíu thôi à, chứ không có được cái gì đâu. Con Hân mà gặp cái trường hợp mà kẹt xe thì một là con Hân nằm bên ngoài, hai là nằm bên trong, mà phải giữ một chỗ thôi, không có chèn qua chèn lại mất công lắm. Đó cả nhà thấy đó, bên kia xe vẫn chạy nhưng mà cũng không có được bao nhiêu đâu. Rồi bên đây hồi được giải thoát thì tốc độ tăng lên thì hồi nó cũng hơn thua nhau, cao nhất thì chừng 2 phút, nếu mà nó giỏi lắm nhiều lắm là khoảng 5 phút thôi. 5 phút là quá đáng lắm, mình nghĩ là cỡ 1 phút hoặc 2 phút. Bây giờ mình thấy rồi, cái lý do là có lẽ là nó đang sửa đường tiếp hay sao nè. Nó có để cái bảng là giống như là sửa đường vậy đó. Khi ngưng thì bên đây chạy đó, nghĩa là nó cũng chẳng có hơn gì hết trơn á. Nó chiếc xe xanh, xe tải xanh bây giờ cũng là nãy qua mặt bên đây thì bên đây cũng là sát lại bên đó rồi, cũng đâu có được cái gì đâu thấy không. Cho nên đừng có chen qua chen lại, nó sẽ làm náo loạn thêm thôi. Cứ để cho giao thông nó bình thường, người nào bên nào ở bên ấy. Đó, cả nhà thấy bên phải có một cái bảng là nó dùm đó. Nó chỉ là nhập đường lại, có lẽ là phía trước nó một là nó bị tai nạn hay là nó sửa đường, nó có hai trường hợp đơn giản đó thôi. Cũng vì tốc độ trên cao tốc nó cho chạy rất nhanh, cho nên là khi mà có trường hợp gì là bắt đầu nó sẽ bị kẹt xe. Chứ thật ra là cái đường bên đây rất là thoáng rộng thoải mái, chạy theo lực thì không bao giờ bị kẹt xe. Nhưng mà lý do là những cái trường hợp tai nạn hay là những trường hợp gì đó thì nó sẽ tạo ra kẹt xe thôi. Nhà thấy không, nhập lên thì con Hân sẽ nhường cho nó vào, rồi mình cứ dùng xăng kẽ vậy đó, mà có cái thằng màu xanh khốn kiếp để nó chạy lên, nó gán chạy thiên. Thường ta gặp tới cái đoạn này là ta xăng kẽ vô rồi nó gì là nó gọi là lịch sự, nhưng mà cũng có một số người nói chung là cũng vậy đó cả nhà, chứ không phải không có đâu. Đó, khi họ nhập lên xong hết trơn thì mình cũng đã còn có một lane, nhưng mà ở chỗ này là họ cho còn có 40 km/h. Thì có lẽ là trước mình nghĩ là nó đang chặn để mà làm đường, và nó đang chỉnh cái giao thông lại cho đúng, để không thôi là chạy đụng tùm lum tùm lưa cả nhà.
Rồi bây giờ tốc độ đang chạy đều 40 km/h. Có lẽ là sẽ từ từ hết bị kẹt xe nha cả nhà. Đúng là nó chặn để mà nó sửa đường đó nha. Cái đoạn đường này là đúng là được chạy 130 km/h, nhưng mà bây giờ chỉ có còn 40 km/h, cho nên nó là không thể nào chạy nhanh được, không thể nào mà không kẹt được. Và hiện tại cái tốc độ cho 40 nhưng mà vẫn chạy không tới 40, bây giờ chỉ còn có 29 rồi. Hiện tại là con Hân nhìn từ xa thấy nó hết kẹt xe rồi cả nhà, nó cho chạy nhanh lên rồi đó, khoảng chừng 1 cây số nữa. Đây họ làm đường họ tráng nhựa, không? Họ đang làm công trình sửa đường mà hèn gì. Đây bây giờ là tốc độ tăng lên rồi, mừng quá. Chứ ngồi kẹt xe chán chọn không gì chán bằng. Free, free. Một 1.8 đạp lên để bù lại đoạn nãy. Trời mưa rất là nhỏ, mịn thôi. Vô anh này sợ anh ra không được, sao không để tôi qua cái ra cản đường tôi được. Nữa tới ông nữa, ông đợi tôi. Ổng một hơn là gì. Ở phía sau thì chống lỏng, đợi mình qua cái đi ra ổng không. Ghét ghê mấy ông này thì cái xe của bắp sợ không ra không được không. Trong nè, giờ tôi ra với ớt thôi, không có ai đâu, chờ chút xíu thôi là ra được rồi. Bây giờ đạp ga lên ga này, có xe lên thì đạp ga lên ga, không gì đâu. Lái xe mà sợ ra không được thôi. Rồi cái anh Phần Lan ở phía trước nè, cái anh đạp ga cái là khói xịt nè. Chiếc xe này bị khói rồi. Đạp ga cái coi, đạp ga cái là nghe khói xịt liền. Đó, xịt khói. Giờ là 15 giờ 25 phút và mùa đông thì trời sẽ rất nhanh tối, tầm khoảng chừng 5 giờ là sẽ tối rồi. Mùa này có lẽ là trời xấu như vậy là trong 5 giờ là sẽ tối chạng vạng rồi cả nhà. Chạy đi chạy lại, chạy tới chạy lui, hồi nhìn cảnh gần gần giống nhau hết ha. Xin anh nhớ đừng quên Huế và em. Mưa ướt mềm trên Huế, hoàn thành mưa lung linh, gửi em bao kỷ niệm thùa Huế đón khách về. Lại một chiếc cầu màu hồng, có cái thanh màu hồng. Ủa màu đó không phải màu hồng, phải không? Màu thiên của mình, màu lam. Ngóng tin ai mịt mờ. Bây giờ công Hân phải rẽ phải đi về hướng Clip. Huế hay quê. Còn 86 km nữa là công Hân sẽ tới chỗ dừng chân nha. Chỗ dừng chân là công Hân nghỉ ở đó đó. Bữa nay là hết chạy nổi rồi đó, chạy đủ rồi. Lại kẹt xe nữa rồi cả nhà ơi. Kẹt xe liền.
Và hiện tại chúng ta đang ở làng Chemnitz. Cái làng này cũng có trong đội đá banh trong hang Chemnitz. Ở đây có một cái MediaMarkt thật là lớn. MediaMarkt bán các loại máy móc ở cả nhà, máy vi tính, máy tủ lạnh, tùm lum loại máy, TV, đủ thứ hết. Buổi trưa em che nón lá, có sông Hương liếc nhìn ngẩn ngơ, lũ chim quyến ngất ngây từ xa. Tôi dốc độc thân trong căn phố nghèo, bởi chót thương nên nhớ thật nhiều. Bây giờ rẽ ra hướng Dresden qua bên phải luôn, qua bên phải đi hướng Prague hay là đi Tschechien. Wow, chạy cũng đuối chứ bộ, chạy 5 tiếng liên tục là đúng. Từ đây còn 140 km nữa là tới bên Czechia. Có ai chờ ai qua tràng tiền, không biết bây giờ nữ sinh. Đây cái hầm nữa, lâu lắm rồi mới gặp lại được thêm một cái hầm. Ở bên Đức này là hiếm có đường hầm lắm. Thấy không? Bên Thụy Sĩ là chạy một chút xíu là có cái đường hầm, chút xíu là có cái đường hầm. Ở đây chạy biết bao lâu mới gặp cái. Đường hầm này có 1 km rồi. Thôi nhưng mình vừa chui ra khỏi đường hầm có thêm một cái nữa. Cái này là giống như cái dãy núi vậy đó, rồi nó làm cho hai cái đường hầm trung gian. Nói chung là cũng nhỏ, ngắn chứ không phải vậy. Đất lạnh cả trái tim sông núi của mình, cả linh hồn của dân hùng anh. Bởi đâu gây nên nông nỗi, cánh chim bay giữa trời lẻ loi, nhỏ tôi yêu không bao giờ nguôi. Tôi đã lạc em. Cái đường hầm này thì 3 cây số nè. Cái đường hầm hồi nãy thì có 1 cây số, đường hầm thì 3 cây số. Ngày kể nhớ người mong, khổ đau cao như mây tím, phố năm xưa đã buồn thêm. Nhỏ yêu ơi biết đâu mà tìm. Rồi cả nhà ơi, mình rời khỏi đường cao tốc để mà ra một cái làng Frohis này, mình kiếm chỗ dừng chân đi. Ngày mai bắt đầu tính tiếp nha. Cũng có thể ngày mai chưa đâu, chưa có chạy tiếp. Nghỉ chơi trong cái làng này vài ngày thử coi. Rồi bây giờ mình ra đường làng rồi đó cả nhà. Đường làng là cái bảng nó màu vàng, chữ màu đen. Không biết mấy chiều tiếng ca nào vướng bên mạn thuyết. Khi mà ra đường làng thì nó có tốc độ 70, 80, 50, 30 cũng có. Mà 30 thì khi nào mình vô làng hoặc mình vô phố. Đây là một cái con đường hầm mà nó làm chui ngang cái đại khái là cho một cái mái che thôi chứ không phải là đường hầm, để cho thú nó đi ngang phía trên. Còn ở cái đường phía trước là cho người đi qua lại hoặc là xe gì đó. Còn không có cho gì luôn, là cái máy thôi. Cũng có. Giống như là chui ngang cái nhà, mấy nhà. Ngang lưng chữ tình, nốt nước thân cận quê hương đất lành. Hiện tại là mình đang nhắm tới cái hướng mà Frohis, chỗ mà mình đang tìm nơi dừng chân nha cả nhà. Sắp tới rồi, còn 3,0 km nữa là tới rồi. Khi nãy mình đổ xăng ngoài xa lộ, ngoài đường cao tốc thì nó 1 đồng 70 mấy, gần 1 đồng 8 luôn. Ở đây có 1 đồng 49,9, mắc hơn 20 xu. Nói chung là ngoài xa lộ, ngoài đường cao tốc là lúc nào cũng đắt tiền hết, bán cái gì cũng đắt hết.
Cái chỗ này dù mình mới tới lần đầu nhưng mà xem cảnh tượng rất là quen thuộc. Cả nhà xem kìa, bên phải có chiếc xe cà thọt đó thấy không? Chiếc xe đó là mọi người có thể bỏ chip vào hoặc là bỏ tiền vào, đó là mình chạy đi chỗ nào mình bỏ chỗ đó, bỏ bao nhiêu tiền thì mình chạy được bấy nhiêu đó. Rồi xong mình thả đại chỗ nào đó là người ta tự dẹp, hoặc là có người khác người ta lấy từ đó người ta chạy đi chỗ khác. Ở bên Thụy Sĩ cũng có rất nhiều kiểu đó. Hôm nào mà công Hân rảnh, công Hân quay về giải thích hướng dẫn cho thấy. Mình ra khỏi đường cao tốc vào đường làng, ngay cái giờ cao điểm là giống như là 4 giờ 30 hoặc là 5 giờ, mấy cái giờ này thường nó dễ bị kẹt xe lắm cả nhà. Là lý do người ta tan sở sớm hoặc là tan sở trễ. Dập mấy cái giờ đó là nhiều người tan sở người ta đi về, một là người đi về, hai là người đi làm ở ngoài công trình rồi về hãng, rồi từ hãng chạy về nhà đó, cho nên nó dễ bị kẹt xe. Tới chỗ rồi nha cả nhà. Chút nữa mình sẽ lên nhà này mình nghỉ mát nè, nghỉ qua đêm luôn rồi có thể ở vài ngày. Và ở khu này thì công Hân sẽ dắt cả nhà đi đến những nơi có những trò chơi, có những cảnh đẹp và có những cái lâu đài, những con sông, hồ và những cảnh mùa thu, những chiếc lá vàng rơi rất là hữu tình và thơ mộng. Cảm ơn cả nhà đã theo dõi video. Chúc cả nhà luôn được nhiều sức khỏe và niềm vui. Và xin mời cả nhà cùng đón xem video tiếp theo của cuộc hành trình xuyên châu Âu cùng với Ngô Công Hân. Bye bye và hẹn gặp lại.